chào quý nhà đầu tư, chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chuyên mục Must Talk, giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Tôi là Hương Thảo, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong chuyên mục ngày hôm nay. Như quý nhà đầu tư đã biết, VN Index có một tuần tăng điểm khá tích cực sau những chuỗi ngày đi ngang tích lũy. Thì để giải mã thêm về thị trường cũng như các diễn biến của cổ phiếu về ngành thì chúng ta xin được chào đón anh Trần Duy Lam, chuyên viên phân tích cấp cao công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Dạ, xin mời anh. Xin chào Hương Thảo. Xin chào quý nhà đầu tư. Tuần vừa qua thì có thể nói là một tuần giao dịch thể hiện trạng thái lạc quan của nhà đầu tư khi mà chúng ta đã có một phiên thứ hai tăng điểm đầu tuần khá là tích cực, và sau đó là chuỗi 4 ngày tăng điểm liên tiếp. Tuy nhiên thì 4 ngày sau đó thì mức độ tăng điểm là có, nhưng mà đã có mức độ suy giảm dần dần. Tiêu biểu chúng ta có thể thấy là đối với các ngày trong tuần thì chúng ta mở cửa với cái trạng thái lạc quan, với tâm lý lạc quan của nhà đầu tư. Thị trường mở cửa cao hơn mức đóng cửa ngày hôm trước và tạo một mức cao trong ngày. Tuy vậy nhưng khép lại vẫn là một tuần tăng điểm tốt của thị trường khi VN Index của chúng ta đã quay về vùng đỉnh cũ, xoay quanh mốc 1290. Kết tuần thì VN Index tăng 26 điểm, tương ứng với khoảng 2%. Khối lượng bình quân một phiên khoảng 785 triệu, tăng khoảng 1% so với tuần trước đó. Đối với chỉ số VN30 thì chỉ số hồi phục 32 điểm, tương ứng với 2,5%. Và khối lượng bình quân một phiên đạt khoảng 232 triệu cổ phiếu, tăng 4,2% so với tuần trước đó. Đối với chỉ số HX Index thì chỉ số này tăng 1,9 điểm, tương ứng với 0,8%. Khối lượng bình quân một phiên đạt khoảng 81 triệu cổ phiếu, giảm 8,8% so với tuần trước đó. Vậy là anh Lam đã chia sẻ qua về diễn biến thị trường tuần vừa rồi. Thì với một cái mốc mà rất nhiều nhà đầu tư đang hướng đến bây giờ là 1.300, thì liệu hành động của các nhóm nhà đầu tư hiện tại đang như thế nào thì anh Lam có thể chia sẻ thêm được không ạ? Đầu tiên chúng ta sẽ nói về diễn biến của nhóm quỹ mở trong tuần vừa rồi. Thì trong tuần vừa rồi thì nhóm quỹ nước ngoài rút ròng khoảng 8,2 triệu đô, tương ứng với khoảng 200 tỷ đồng. Trong đó nhóm các quỹ ETF thì rút ròng khoảng 6,8 triệu đô và nhóm quỹ từ Hàn Quốc là 1,4 triệu đô. Trong số các quỹ ETF thì quỹ một phòng chỉ số VN Diamond như là DC VFM, VN Diamond bán ròng 5,9 triệu đô, quỹ VN30 thì bán ròng 1,9 triệu đô và quỹ Phú Bông thì bán ròng 2 triệu đô. Còn đối với toàn thị trường châu Á thì tuần vừa rồi vẫn không nằm ngoài xu thế trong một thời gian dài vừa qua, khi mà các thị trường Frontier hay là Emerging thì tiếp tục bị khối ngoại rút ròng. Tiêu biểu như là các quốc gia như Sri Lanka, Ấn Độ hay là các quốc gia trong ASEAN, chỉ trừ Malaysia. Đặc biệt thị trường Nhật Bản và Hàn Quốc đã đi ngược xu thế khi mà dòng tiền ròng từ các nhà đầu tư quốc tế tiếp tục đổ về hai quốc gia này. Và dường như chỉ có hai quốc gia này vẫn còn đang thu hút được dòng tiền ròng từ khối ngoại. Và các nhà đầu tư quốc tế đã mua ròng liên tục đối với thị trường Hàn Quốc và Nhật Bản, tính cả theo tuần, theo tháng hay là kể cả từ đầu năm. Còn lại thì các quốc gia châu Á khác thì đều đang bị bán ròng. Quay trở lại với Việt Nam thì chúng ta sẽ xem xét về giao dịch theo phân loại của nhà đầu tư. Trong tuần vừa rồi thì nhóm các nhà đầu tư cá nhân tiếp tục vẫn là bên mua ròng cho thị trường và bên nâng đỡ cho toàn thị trường. Nếu như tuần trước thì con số này khoảng tầm 8.100 tỷ đồng, thì ở tuần này thì nhóm nhà đầu tư cá nhân tiếp tục mua ròng khoảng 3.248 tỷ đồng. Ở chiều ngược lại thì các nhà đầu tư tổ chức như là tổ chức nước ngoài và tổ chức trong nước bán ròng lần lượt là 1.000 tỷ và 1.687 tỷ đồng. Về phía khối tự doanh của các công ty chứng khoán thì khối này đã quay đầu mua ròng trở lại 336 tỷ đồng so với tuần bán ròng trước đó là 234 tỷ. Dạ, thì anh cũng đã chia sẻ về nhóm các nhà đầu tư rồi. Thì bây giờ Thảo cũng như nhà đầu tư cũng rất là mong muốn anh Lam có thể chia sẻ thêm về góc nhìn kỹ thuật với thị trường Việt Nam và với các quốc gia khác. Kết thúc phiên giao dịch thứ 6 vừa rồi thì chứng khoán Mỹ tiếp tục có một tuần tăng điểm tốt khi mà cả ba chỉ số là Dow Jones, S&P 500 và Nasdaq đều tăng điểm với mức tăng lần lượt là 0,3%, 1,3% và 2,4%. Sự tăng điểm của thị trường Mỹ được hỗ trợ bởi thông tin tích cực từ vĩ mô khi mà số lượng lao động được tạo thêm trong tháng 5 vừa rồi là 272.000, cao hơn so với mức kỳ vọng của thị trường là 190.000. Các chỉ số chứng khoán châu Á như là Nikkei hay là Kospi thì đang nằm ở trạng thái điểm là trung tính, có mức điểm là lần lượt là +3 cho Nikkei và -1 cho Kospi. Chỉ số Dow Jones của Mỹ đang ở mức khả quan với mức điểm là +5. Còn đối với Việt Nam thì chúng ta đã có một tuần tăng điểm khá tích cực và điểm
của VN-Index đang là cộng 3 và điểm của VN30 đang là cộng 5 thì trạng thái khả quan. Thì ngoài ra thì giai đoạn này thì Thảo nhận được khá là nhiều những cái ý kiến của nhà đầu tư nói rằng là giai đoạn này thực sự rất khó để hành động. Thì không biết là anh Lam có lưu ý về ngành nào hay cổ phiếu nào trong cái giai đoạn tiếp theo không anh? Trước hết chúng ta cùng điểm qua nhóm cổ phiếu có tính thanh khoản cao nhất trong một tháng vừa qua. Trong số này thì chúng ta cũng nhìn thấy là số mã mang tính khả quan thì đã bớt đi rồi, đã giảm đi rồi, và một số mã còn đang hiện xu hướng khả quan như là Techcombank, Sacombank và Vinamilk, và số mã thể hiện xu hướng trung tính thì đã trở nên nhiều hơn như quý nhà đầu tư có thể thấy trong bảng này, và số mã mang xu hướng tiêu cực thì đã dần xuất hiện. Một số mã đang ở trạng thái tiêu cực như là DGC, DIG, Vinhome, ACB và VND. Đối với nhóm cổ phiếu vốn hóa vừa và lớn thì như Thảo cũng biết, chúng ta đã có 3 mã blue chip trong tuần vừa rồi rất nổi bật như là Sabeco, PAO và STB. Thì trong tuần vừa rồi thì Sabeco dẫn đầu mức tăng với mức giá là 16%. Tiếp theo là HNG mức tăng là 15%, Vicostone VCS có mức tăng là 14% và PAO là 11%, STB là 10%. Ở chiều ngược lại thì MSR, Masan Resources thì có mức giảm mạnh nhất là 7%. Tiếp theo là DGC có mức giảm là 3%. Hai cổ phiếu bất động sản là Nam Long và Đất Xanh có mức giảm lần lượt là 3 và 2%. Về diễn biến nhóm cổ phiếu mang tính đầu cơ cao thì trong tuần vừa rồi ETD là cổ phiếu tăng mạnh nhất với mức tăng là 30%, và cổ phiếu DVG là mức giảm 22%. Ngoài ra thì chúng tôi còn dựa vào tiêu chí sức mạnh giá để lựa chọn ra một số cổ phiếu vượt trội trong thời gian vừa qua. Thì trong tuần vừa rồi thì có 6 mã lọt vào danh sách này của chúng tôi, thì đó là Sabeco, VCS, TV2, EJC, PAO và DHC. Như Thảo được biết thì giai đoạn tới sẽ có một vài các thông tin liên quan đến quốc tế, đặc biệt là về cuộc họp của Fed. Thì không biết là những diễn biến của thị trường hiện tại có phải là đang phản ánh về kỳ vọng của nhà đầu tư vào cuộc họp của Fed hay không? Thì anh Lam có thể chia sẻ thêm giúp Thảo và nhà đầu tư được hiểu thêm về kỳ họp này được không anh? Trong tuần sắp tới thì có một thông tin mà gần như tất cả nhà đầu tư chúng ta đều quan tâm, đó là kỳ họp FOMC vào tháng 6. Thì nhìn chung thì thị trường đang phản ánh là Fed sẽ giữ nguyên mức lãi suất cho kỳ họp lần này, cho dù là một số ngân hàng trung ương trên thế giới như là ECB hay là BOC thì đã đi trước, là đều đã cắt giảm lãi suất trước. Theo dữ liệu từ trang web CME Group thì tính đến hết ngày thứ Sáu thì xác suất mà Fed sẽ tiếp tục giữ nguyên lãi suất trong kỳ họp lần này là 97,8%. Ở kỳ họp tiếp theo vào tháng 7 thì xác suất này là 91,8%, tháng 9 là 49,5% và tháng 12 thì xác suất này chỉ rơi về còn 14%. Một thông tin quan trọng nữa là chỉ số CPI của Mỹ sẽ được công bố trước kỳ họp FOMC một ngày. Thì hiện tại thì chỉ số này đang theo khảo sát của thị trường đang là 3,4% và là tương đương với tháng trước. Thì anh Lam cũng đã cung cấp rất là nhiều các thông tin liên quan đến vấn đề quốc tế. Thì nếu được thì anh Lam có thể tổng kết giúp Thảo những cái lưu ý mà nhà đầu tư cần quan tâm trong cái giai đoạn tới được không anh? Tổng kết lại một số diễn biến và những thông tin đáng lưu ý cho nhà đầu tư trong tuần sắp tới. VN-Index của chúng ta khép lại một tuần giao dịch khá tích cực với mức tăng điểm là 26 điểm, khoảng 2%. Và hiện tại điểm kỹ thuật của thị trường đang ở mức là cộng 3, thể hiện xu hướng trung tính. Thứ hai đó là đà bán ròng của khối ngoại tiếp tục ở Việt Nam. Tuy nhiên thì con số đã giảm hơn so với tuần trước, từ khoảng 5.800 tỷ đồng xuống còn khoảng 1.100 tỷ đồng. Thứ ba đó là ở trong ngắn hạn thì nhìn chung chúng tôi nhận thấy lực cầu đã trở nên suy yếu khi mà thị trường đã bắt đầu quay về mốc 1.290 điểm. Thứ tư đó là kỳ họp FOMC của Fed vào tháng 6 thì thị trường đang kỳ vọng Fed sẽ giữ nguyên mức lãi suất với xác suất là 98%. Tuy nhiên thì xác suất Fed sẽ có ít nhất một lần giảm lãi suất trong năm nay là khá cao, với tỷ lệ đang là 86%. Trong tuần hiện hữu thì theo quan điểm của chúng tôi thì lực cầu thì có vẻ đã yếu đi, và khi mà VN-Index đã quay về vùng đỉnh cũ quanh ngưỡng 1.290 đến 1.295 thì tại đây chúng tôi cho rằng có thể sẽ xuất hiện những rủi ro trong ngắn hạn mà nhà đầu tư chúng ta có thể cân nhắc và xem xét trong quá trình đầu tư của mình.
Dạ vâng. Cảm ơn anh Lam vì đã chia sẻ những thông tin rất là hữu ích cũng như cho nhà đầu tư có một cái nhìn tổng quan hơn về thị trường cũng như các ngành và cổ phiếu. Còn bây giờ thì chuyên mục Mass Talk giải mã thị trường xin được phép kết thúc. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong những số tiếp theo của chúng tôi. Còn quý nhà đầu tư đừng quên bấm đăng ký và mở chuông để nhận được những thông báo sớm nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ thì Hương Thảo và anh Duy Lam xin chào và hẹn gặp lại.